Phát Huy xin mến chào quý cô chú, anh chị và các bạn. Phải nói rằng là cái vụ việc mà của tỉnh Thất Bồng Lai đó các anh chị, nó dường như là hao tốn rất nhiều giấy mực, mà ở đây là nhiều nhất là các video sản xuất clip anh chị. Và đương nhiên sau cái sự việc này thì mặc dù là sự việc chưa đến hồi kết thúc, nó đã chuyển qua phần 4 các anh chị, nhưng có rất nhiều bài học mà chúng ta học. Vừa rồi trên cái kênh YouTube của luật sư Quốc Vũ đã có một cái clip là cái lời xin lỗi của một cái YouTuber, anh gì NV cái gì VDN gì đó anh chị. Sau khi mình nghe cái lời mà nói đó, rồi mình mới vào cái kênh của anh này, mình xem qua thử, thì rõ ràng là phải nói rằng là anh có sự thay đổi rất nhiều. Rồi những cái mà video mà ảnh thay vì ảnh không post trên cái kênh của ảnh á, thì cũng đã có người lưu trữ, và trong đó có anh Quốc Vũ. Thì qua được biết rằng là ngoài cái việc mà ảnh lên án anh Quốc Vũ qua cái câu chuyện mà cái trang báo mạng, báo giả, báo thật đó các anh chị, cho thấy rằng là đa số những anh chị làm YouTuber nếu mà chưa biết rõ về thông tin, hoặc là làm theo kiểu mà dạng vlog, nhưng mà kiến thức về chuyên môn và chuyên ngành nó không có, thì nó sẽ rất dễ dẫn đến những cái mà hậu quả không lường. Và trong đó, trước đó thì anh chị cũng đã thấy có một YouTuber đã đăng bài xin lỗi, mặc dù trước đó là có những cái thông tin rất là ấy, mình rất là để ý tới, chẳng hạn như là gì đất có thổ công sông có hà bá gì đó, nhưng hôm sau vẫn có một cái việc, mặc dù vẫn đầu tiên cũng mạnh miệng lắm, nhưng hôm sau thì cũng có một lời xin lỗi thật sự đến cộng đồng, từ đến cộng đồng, và xin lỗi về anh Nguyễn Sinh. Rồi cũng thấy một cái video về luật sư Quốc Vũ khẳng định là đã bỏ qua cái vụ việc này đối với cái YouTuber mà đã gửi lời xin lỗi cho anh, và anh có đăng cái cuộc đàm thoại giữa hai người, cũng cái lời xin lỗi, nhưng mình có thấy hai trường hợp. Cái trường hợp mà xin lỗi Nguyễn Sinh á, thì cứ có lý do là bởi vì gia đình, bởi vì phải bảo vệ cái vợ con, cho nên là lên cộng đồng xin lỗi và gỡ bỏ những cái video mà đã làm. Ở đây cho thấy, mình thấy là có sự chưa nhận thức sâu sắc về vấn đề xin lỗi. Còn cũng YouTuber này cũng thật sự theo tình trạng mà nhận xét của anh Vũ á, thì anh này vẫn có con nhỏ các anh chị ha. Rồi cộng với những cái người mà làm YouTube nổi tiếng đã có những cái lời gửi đến anh Quốc Vũ rằng là hãy giống như là đồng môn các anh chị, và khuyên anh Quốc Vũ là hãy tha thứ. Thì rõ ràng, nhưng mà cái người mà xin lỗi với anh Quốc Vũ á, là nói rõ ràng tôi không nhận thức được cái vấn đề, và bị xúi dục bởi nhiều cái cộng đồng mạng. Lại một lần nữa, cộng đồng mạng lại là một trong những người, vấn đề là chủ chốt trong cái việc mà khiến nhiều YouTuber bị lôi cuốn các anh chị. Trước đó Phát Huy cũng có cái video nói về là tâm lý đám đông các anh chị, thì chính là cộng đồng mạng là một trong những cái mà lôi kéo rất nhiều người
suy nghĩ đi theo cái chiều hướng vào cái thời điểm đó. Thì anh này nói là rõ ràng là ảnh bị lôi cuốn, lôi kéo bởi những cái cộng đồng mạng mà có chiều kích không đúng, và ảnh cũng thiếu cái sự xem xét hiểu biết, cho nên đó là lý do vì sao mà ảnh vi phạm, ảnh có lời xúc phạm đến anh Quốc Vũ đó. Và đương nhiên ảnh cũng xin lỗi và làm một cái đơn xin lỗi rõ ràng, nhưng mà với cái cách của anh này thì hoàn toàn có cái vấn đề nhận thức sâu sắc về nhận thức đúng về cái việc của mình, là có nghĩa là mình thiếu hiểu biết, mình lãng đến cái hành động của mình. Thì rõ ràng hai lời xin lỗi như thế này cũng khiến rất nhiều người, tự nhiên cái anh chị cũng thấy rồi đó, cái sự phản ứng với cái lời xin lỗi nó khác hoàn toàn. Cái vấn đề xin lỗi làm sao thì cái giá nó cũng y xì như vậy các anh chị. Nếu mà các anh chị thấy rằng ở trên Facebook của Nguyễn Sinh có sự trả lời cho cái lời xin lỗi của một YouTuber thì thực sự nó cũng là quá đáng. Cái lời nó hơi nặng các anh chị. Nhưng mà thì nói chung là khi mà con người mà dẫn đến mà bị vu khống á, mà không có bằng chứng ấy, thì các anh chị thấy rồi đó, nó khác hoàn toàn so với cái việc mà khi mà họ nhận thức được vấn đề đó, mặc dù là họ xin lỗi nhưng mà họ thức được vấn đề. Thì ở đây mình thấy cách mà của anh Quốc Vũ cũng khá hay, đó là khá nhân văn, là không có đánh người chạy lại các anh chị. Đánh kẻ mà chạy đi á, thì chứ còn người chạy lại với mình thì đánh chi, đúng không? Và đương nhiên cái cách mà nhìn như thế này, mặc dù là anh này có vợ con các anh chị, cái anh mà YouTuber này xin lỗi đó là anh này có vợ con đàng hoàng, nhưng mà anh không có lấy cái bình phong là vợ con nhỏ để ra mà xin lỗi, nhưng anh hiểu được hành động của anh nó không đúng đó. Ở đây hoàn toàn nó khác hoàn toàn với các anh chị. Còn mọi người cũng xin lỗi, nhưng mà xin lỗi là bởi vì bảo vệ vợ con đó, thì hai cái cách xin lỗi này nó hoàn toàn nó khác hẳn. Và đương nhiên cái mà nhận hậu quả hay là nhận cái kết quả mà đáp trả lại thì các anh chị cũng đã thấy rồi đó, thì Phát Huy không muốn lặp lại nữa. Và đương nhiên ở đây chúng ta hai cái ở đây, bài học thật sự ở đây là gì các anh chị? Thứ nhất, theo Phát Huy, các anh chị, là chúng ta chớ nên mù quáng vì cái lượng thông tin thời công nghệ 4 chấm á, nó không giống như chúng ta nghĩ đâu các anh chị, nó không giống như chúng ta nghĩ, thật sự không giống như chúng ta nghĩ đâu các anh chị. Bởi vì ở trên đó chúng ta không có sờ nắm được ha, chúng ta không có sờ nắm được như ở thực tế. Ví dụ như một bằng chứng, một cái tờ giấy, các anh chị sờ được, các anh chị biết trên thực tế hay là các anh chị nhìn, các anh chị thấy, các anh chị biết được. Chứ còn trên công nghệ 4.0 nó không có, thực sự nó không có như mình nghĩ đâu. Hết dạy nhưng mà nó thực sự được mã hóa từ những không một hết rồi. Cho nên cái việc mà kiểm chứng thông tin nó rất khó hơn so với các anh chị, so với mà thời mà chúng ta gọi là 2 chấm là 3 chấm, hay là cái thời mà chúng ta có thể thấy bằng mắt, sờ bằng tay đó, nó khó hơn, nó rất khó. Cho nên vì vậy nó đòi hỏi cái người mà thu nạp thông tin đó, nó phải cực kỳ nhạy bén và xử lý cho tốt phải đưa ra thông tin đa chiều, đưa ra những câu hỏi đa chiều để biết được là cái thông tin nào chọn lọc, nó có cái filter cho mình Chứ còn nếu mà các anh chị cứ mãi dùng tình cảm để mà phán đoán thì mình tin rằng cũng sẽ giống như cộng đồng mạng lên án đó, bây giờ lại thiếu trách nhiệm về những gì mình lên án. Hoặc là những YouTuber bây giờ là có kẻ thì bỏ kênh, làm xong rồi cái kênh rất là ngon lành, bỏ kênh các anh chị. Có kẻ thì phải xóa vội phới vàng đi để lấp liếm. Còn có kẻ mà đã bị chụp hình, chụp mũ rồi, bị điều tra đưa rồi, bị điều tra đưa vô danh sách rồi, thì lúc này hoảng loạn và lên
cộng đồng mạng xin lỗi đó. Cái mà cái bạn mà xin lỗi anh Quốc Vũ là thật sự là cái số điện thoại của bạn đó là để anh Quốc Vũ nói là bên điều tra đã đưa cho anh, và tất cả tên tuổi của anh này thật sự là Quốc Vũ hỏi vậy thôi, chứ anh Quốc Vũ đã có thông tin rồi, vì bên điều tra đã đưa. Có nghĩa là bên điều tra đã nắm hết tất cả những cái vấn đề này, nhưng vấn đề tùy vào trường hợp, tùy vào sự việc đến đâu thì sẽ bên điều tra họ làm đến đó. Còn anh Quốc Vũ nói như vậy là chắc chắn các anh chị, vì anh đã nắm được thông tin và đương nhiên anh đã công bố như vậy, thì ảnh là một luật sư nữa, anh biết cái gì cần thông bố thông tin. Thấy hình con nhỏ của con cậu nghe không đẹp, không hiểu gì hết. Nguyên hàng gì đây không hiểu. À, ờ, mình thấy rằng là những cái vấn đề này các anh chị, thứ nhất là chúng ta quay lại vấn đề là cái bài học đầu tiên là nên chọn lọc thông tin trong thời đại 4.0 để mình biết được là mình giữ cái thông tin của mình nó chính xác. Thứ hai là nếu mình có đứng về bên nào thì phải đứng về bên lẽ phải, đừng để đứng về những cái sự hiểu lầm. Rốt cuộc cái mình dẫn đến là mình trở thành là kẻ đơn độc. Khi nhận á, là rất nhiều người nhận, nhưng mà khi mà có vấn đề xảy ra thì chỉ có những cái anh chị nào mà hô hào nhiều nhất, mạnh miệng nhiều nhất, mà nếu sự việc nó không đúng thì lúc đó là hậu quả càng nhiều nhất các anh chị. Là cái thứ nhất tôi muốn chia sẻ đến các anh chị. Cái thứ hai là mặc dù có hai câu chuyện xin lỗi ở đây, về kết quả thì nhận thì chắc chắn nó phụ thuộc vào nội dung xin lỗi và hình thức của người xin lỗi thì Pháp Huy không có bàn. Nhưng Pháp Huy ở đây cũng là muốn nhấn mạnh đến và biết xin lỗi và biết tha thứ. Như anh chị cũng thấy trên màn hình rồi đó, biết xin lỗi và biết tha thứ ha. Thì biết xin lỗi ở đây là chịu trách. Người mà đã xin lỗi thì cũng đã biết rằng là đã chịu trách nhiệm, đã biết là mình đã làm cái gì tạo ra lỗi. Còn cái việc mà lý do thì mình chưa bàn tới đây, nhưng mà biết xin lỗi là một điều nên làm của những người làm về mảng truyền thông ha các anh chị, cũng là một cách văn minh để ứng xử. Và biết tha thứ cũng là một cách để cho chúng ta thấy rằng là có những cái có thể là khi mà mình tha thứ mình sẽ nhận được nhiều hơn là mình không tha thứ. Đó là hai cái mà Pháp Huy muốn chia sẻ đến các anh chị. Và đương nhiên một cái nữa là trong quá trình đó mà sự việc diễn ra thì chắc chắn cái người mà tổn thất nhiều, ảnh hưởng nhiều cũng chính là những nhân vật ở trong câu chuyện Tỉnh Thất Bồng Lai. Thì mình cũng khuyên, mình thấy có một YouTuber cũng nói khá chí lý, đó là nếu như anh chị nào mà không ngồi gọi là hai fan đánh nhau đi, fan này chọn bên kia, nhưng mà thì đã thấy xin lỗi, bởi vì những người này có sự răn đe, là nếu mà đụng tới tôi không có bằng chứng là tiêu, tôi sẽ làm cho tới nơi. Trong đó có một người là rất giỏi về luật, và một người hay là có những cái mối quan hệ rất tốt với xã hội. Thì vậy rõ ràng hai cái người này á, họ có ảnh hưởng lớn, cho nên YouTuber lại xin lỗi. Nhưng có những người cũng bị bêu xấu, cũng bị là vu khống trong câu chuyện này. Đó là chính những nhân vật trong câu chuyện luôn các anh chị. Các anh chị biết rồi đó, đó là ai? Đó là Diễm My, đó là gia đình Diễm My, đó là những người liên quan mà khi mà Diễm My đến, đó là Tỉnh Thất Bồng Lai. Đó. Thì những anh chị nào mà đã và đang
ha, chuẩn bị tiếp tục mà có những cái phản ứng mà nó trái chiều á, thì cũng hãy suy nghĩ thứ nhất là cân nhắc. Và những anh chị nào đã lỡ mà gọi là gì bêu nhỏ với những người mà thật sự không có, lưu ý là các anh chị, dù gì nữa đã bôi nhọ hay các anh chị mà không có cơ sở, hay các anh chị không có bằng chứng, hay là các anh chị đang thu giữ bằng chứng, đang nắm giữ bằng chứng, hay là anh chị đang có một đối chiếu bằng chứng, hay các anh chị, thì tuyệt đối đó là sự vu khống. Mà vậy thì có những cái bằng chứng, có những cái sự vu khống mà không thể bắt được, không thể bắt ghép được. Có những cái vu khống chúng ta có rõ ràng, thì những cái này á, thì theo Pháp Huy thì những người mà vu khống cảm thấy mình mà nói mà nói tội, định tội cho người ta mà thật sự mình không có bất cứ cái dẫn chứng nào ha, thì cũng nên một lời xin lỗi nha các anh chị. Rồi, thì Pháp Huy cũng chia sẻ đến các anh chị những cái thông tin như vậy, để mà chúng ta sau câu chuyện này chúng ta lại thêm rất nhiều bài học khi mà làm về tham gia về cái mảng công nghệ 4.0. Ngay cả những cộng đồng mạng, ngay cả những người làm YouTuber, ngay cả những người kiếm tiền MMO ha, có nghĩa là những người dùng hình thức online để mà kiếm tiền đó, thì hãy rút ra cho mình những bài học mà nó thật sự là nó mang tính, thật sự là mang tính nhân văn đấy các anh chị, chứ không phải là đùa đâu ha. Các bạn nói là yêu mà yêu bất chấp bảo vệ, bất chấp đúng hay sai, bảo vệ cái sai thì thua. Nhưng mà không sao các anh chị, chỉ cần quay đầu là bờ, quay đầu là bờ. Tại vì chạy ra kia biển đại dương nó mênh mông lắm, nó sâu thẳm lắm, và đương nhiên biết quay đầu là biết vào bờ rồi ha. Hy vọng là sự quay đầu sớm, đỡ vô bờ nó nhanh. Còn nếu cứ chạy quá xa thì sợ không đủ sức đỡ quay lại bờ ha. Tới gần gần chạm được đến bờ rồi thì hết sức các anh chị, cũng là một cái để mà chúng ta cần suy nghĩ. Rồi, cảm ơn các anh chị, cảm ơn các anh chị rất nhiều, cảm ơn các anh chị đã cùng Phát Huy chia sẻ những cái thông tin mà phải nói rằng là có rất nhiều bài học từ những câu chuyện này ha. Rồi, một lần nữa rất là mong các anh chị tiếp tục cùng Phát Huy đồng hành trên những cái chia sẻ, những cái buổi như thế này, nhằm mục đích là đưa ra những cái vấn đề mà chúng ta cần làm rõ, và cũng như là chúng ta muốn học hỏi đó, để tránh trường hợp mà tiếc nuối như những YouTuber kia chẳng hạn, hay là tiếc nuối như những cái cộng đồng mạng mà hồi đó tôi lỡ tin rồi làm sao đây. Hay là ngày hôm qua Pháp Huy có một cái chia sẻ đến các anh chị, một cái comment của một bạn là khóc hết nước mắt luôn các anh chị đó, vì sao mà như vậy đó các anh chị ha. Đừng để tiếc nuối như vậy, là điều mà Pháp Huy rất mong muốn khi chúng ta cùng tham gia trên cái thế giới 4.0 rồi ha. Để quay đầu đối diện sự thật. à, dạ rồi, cho em xin đọc một vài cái comment của các anh chị trước khi em kết thúc cái buổi livestream. Rồi, xin chào tất cả các anh chị nghe, ở đây quá trời comment cho nên là em có rất nhiều anh chị, cho nên em xin chào một lần. Đây, có bạn gì Châu Hòn đồng ý với bạn, mình thương cho các cháu bé thiệt, nhưng thấy các thầy mình lại không thấy có sự thành thật trong đó. Rồi, cả nhà Tỉnh Thất Online là đau tàn rồi, đúng cãi nhau nữa là thôi, cái này không có dấu, lúc có dấu không có dấu Mai Phương ơi, cho nên là không biết cái là gì.
Dạ cảm ơn Thu Phạm ạ. Yêu năm bé thì tìm cha mẹ cho chúng là hơn. An tâm đi Thu Phạm ơi. Hoa xin lỗi. Yêu năm bé bạn Mai Phương. An tâm đi, các bé đó nếu mà theo báo của tòa án thì đâu có tìm đâu. Cha mẹ của chúng có đó mà. Nói trước là có người thân là mẹ rồi đó. Cho nên là cần chi phải tìm. Đúng không các anh chị? Cần chi phải tìm. Không cần tìm đâu. Vì bản thân chắc cháu đã có mẹ rồi. Và nếu các anh chị không ấy thì các anh chị có thể lên Thế Giới Pháp á. Thế Giới Pháp cái kênh mà để cho em xem một chút xíu. Em coi cái kênh thử Thế Gian Pháp các anh chị. Các anh chị có thể lên cái kênh Thế Gian Pháp để nghe được có rất nhiều cái video của anh Thiện Thông nói về tỉnh thất Bồng Lai. Nghe xong rồi rất sợ các anh chị. Nghe xong mình cũng khủng hoảng luôn đó. Không hiểu vì sao mà câu chuyện nó đến một cái mức như vậy. Và trong đó có một cái bài ảnh đăng lên là lộ bé phát tâm kêu một ni sư đó là mẹ, và cái cô đó bịt miệng bé phát tâm. Rồi có rất nhiều thứ lắm các anh chị. Bây giờ thì cộng đồng mạng đang soi lại tất cả những gì mà gần 450 cái video mà đăng trên kênh Năm Chú Tiểu, bây giờ là gọi là Năm Chú Tiểu Thiền An bên bờ vũ trụ các anh chị. Cái kênh đó hiện tại bây giờ là đang có rất nhiều anh chị soi, thì trong đó có 2 cái video clip soi mà bên cái kênh là Thế Gian Pháp đó có ghi rất rõ đó. Thì ảnh đã có bằng chứng để cho thấy rằng là các bé vẫn gọi bé phát tâm gọi một ni sư nó gọi là mẹ. Thì còn ở khi mà ấy đó, còn ở trong cái lúc mà tập dượt mà để hỏi ghi hình đó, thì cái bé có hỏi là gì, mình nghe câu chuyện hết hồn. Các bé tập dượt lúc đợi cho các bé trả lời là các bé có gia đình hay không, có gia đình hay không rồi đó, cái gì đó, thì mấy bé nói là không, trong đó có một bạn phát ra là dạ em có. Đó thì rồi xong cái khúc đó bị cắt, thì hình như là anh này đã có cái đoạn video đó các anh chị, có đoạn video đó có đoạn video đó, mặc dù là bên Tịnh Thất hình như cũng đã lên edit xóa những cái khúc đó rồi, nhưng mà may quá anh này đã thu nhận lại hết rồi các anh chị. Anh có đoạn video bằng chứng đó, anh Thiện Thông này. Và đương nhiên trong đó có rất nhiều cái video nói mình thấy mình choáng quá các anh chị. Nếu anh chị có rảnh thì các anh chị cũng có thể lên đây xem cái kênh đó, em đọc lại nha. Cái kênh đó tên là Thế Gian Pháp các anh chị, của anh Thiện Thông đó. Thì đã thấy rằng là, cho nên là để trả lời cho Mai Phương luôn là các bé có mẹ nha đúng rồi, bé phát tâm gọi Huyền Trang là mẹ bị bóp miệng lại, không tội nghiệp bé, và cái clip đó đã bị Tỉnh Thông Lai xóa. Nhưng mà bên Thế Gian Pháp anh đã nói rồi, anh đã lưu được cái video này rồi các anh chị anh đã có video này, cho nên chắc chắn khi anh nói ra là anh sẽ có bằng chứng. Đã nói thì phải có bằng chứng, chứ không thôi là không được nha các anh chị, sẽ trở thành là gọi là gì, vu khống đó Dạ cảm ơn Gia Phương, mong sao Diễm My sớm bình phục. Mình cũng mong như vậy ạ. Dạ. Nói về Tỉnh Thất Bồng Lai, anh Huy Phát nhiều chuyện quá. Linh Phương Nguyễn, rồi cảm ơn bạn đã quá khen, cảm ơn bạn đã tặng cho mình một cục gạch, cảm ơn.
Nếu loạn luân thì sao? Thì không, nếu loạn luân thì không ăn phạt thôi Mai Phương ơi. Đó vì tội luật hình sự đó các anh chị. Ha, nếu mà có vấn đề loạn luân thì đó là liên quan tới tội hình sự rồi. Và đây gọi là tội hình sự nặng nha các anh chị, chứ không phải là một trong những bình thường đâu các anh chị. Ha. Phản đối gọi mấy cô là ni sư. Rồi xin lỗi vì đó là quen cái thói quen đó các anh chị. Nhìn nhìn đó, nhìn cái cách mà mấy gọi là các thí chủ á các anh chị, thí chủ trong đó mặc áo mình thấy cứ quen miệng rồi, cứ thấy cạo đầu rồi vậy nên cứ quen miệng rồi. Sorry Mai Phương nha. Rồi mới xem xong bị bịt miệng, phản đối rồi, không vô, rồi cảm ơn rồi, không vô đứa nào can đảm, không vô đưa can đảm là gì đây? Nếu tội loạn luân được, nếu mà có thì tội đó sẽ được quy thành tội, là quy thành tội về liên quan tới hình sự chứ không còn phải dân sự nữa các anh chị. Và đương nhiên mức là như 6 tháng đến 1 năm đó, nếu có vi phạm tùy theo mức độ đó các anh chị ha. Rồi Phát Huy xin cảm ơn, rất cảm ơn các anh chị đã cùng Phát Huy chia sẻ những cái thông tin như thế này, cũng chúng ta cũng biết thêm đó. Thì không phải là không có gì để học ở trong câu chuyện nào đâu các anh chị. Nói chẳng hạn như bạn gì mà có tiếng Hoa không nè, đó thì hãy coi thử cái tội loạn luân tại sao lại gọi là tội hình sự, đã biết thêm như ha. Yeah. Henry Won ơi, thì cái này mình không rõ, thực sự là mình không có, cho nên mình không có nói, mình không có nói khẳng định ngang Henry Won. Mình nói là trên cái kênh của của Thế gian Pháp đó có ghi lại những cái câu chuyện, có lưu lại những video đó, và bé Phát Tâm nói đó, và có đi cô sự bịt cái miệng đâu rồi, là đi cô nó rồi gì cái gì chị Huyền Trang Huyền Trang bịt miệng đó. Còn nếu mà không đúng thì hỏi thử là có cái bạn nào đây nè trên tiếng nước ngoài nè mới xem xong là bị bịt miệng khi lỡ gọi Huyền Trang là mẹ đó. Còn không biết là Phát Tâm hay là gì, hay là Ngọc Tâm gì đó, không rõ nha. Rồi Pháp hay Ngọc gì thì không rõ, mà có nghe là mẹ và cộng là bị bịt miệng thì chắc là các chú tiểu giống nhau. Có một điều nữa cũng hay là gọi là năm chú tiểu, thường thường mình nghĩ tới là đi thi với các anh chị, năm chú tiểu đó mình cứ tưởng là trai không các anh chị, vậy mà rốt cuộc có một bạn nữ đó bạn gái, nhóc đó có một bé gái, vậy là lại có vấn đề trong năm, ngay cả năm chú tiểu không mà đã thấy là khác rồi các anh chị gọi năm chú tiểu nhưng mà lại có bé gái nữa rồi. Chào cô Màu nha. Về quê lên Hầm Hô chơi nhé. Dạ, nếu em về Tết thì em sẽ lên Hầm Hô. Hầm Hô là cái điểm khá khá đẹp, và cũng là một trong những cái mà tuyệt vời về du lịch của Quy Nhơn Bình Định đó các anh chị nha. Nếu các anh chị mà đến Quy Nhơn mà đi Hầm Hô thì phải nói rằng là một trong những cảnh mà có suối gọi là gì, non nước hữu tình, rất tuyệt vời. Và con đường đi lên nó cũng khá độc đáo. Em đi rất nhiều chỗ có sông suối, núi rồi các anh chị, thì có con đường đi lên suối mà đẹp như ở con đường lên Hầm Hô là không có các anh chị chỉ có đi qua các cái bầu, như chẳng hạn như là đi ở Ninh Bình đó các anh chị, cái gì ta, chùa, tự nhiên em quên cái tên chùa nó mất tiêu rồi, vì thầy của em có những cái tư liệu ở chỗ đó rất là nhiều thì em thấy đi qua cái bầu thôi, đi qua sông nhỏ thôi, chứ không có cái vụ mà đi ngược dòng suối các anh chị đi ngược dòng suối mà có thuyền rồi đi qua những cái bụi, nó rất là, phải nói là nguy hiểm, thật sự là rất là nguy hiểm, nhưng mà nó mạo hiểm, nhưng mà nó có cái đẹp
của nó các anh chị. Rồi những chiếc ghe mà đi qua những dòng suối á, đi ngược dòng suối các anh chị, đi ngược dòng và xuôi dòng thì đỡ rồi. Xuôi dòng thì lúc mà đi về á, thì nó đỡ, nhưng mà cái ngược dòng á, nó tội cái người chống cực kỳ luôn đó. Rồi cái thứ hai là có những cái góc khúc mà cái góc ngoặt á, mà chỉ cần lỡ hai cái thuyền mà vô cùng một lúc là cỡ như là xong, là đứng đó chơi là chơi tới chiều luôn các anh chị đó. Đó thì có những cái nó hay, rất là hay. Về cảm ơn anh Đại Thống đã nhắc đến Hầm Hồ. Rồi đây là Huyền Trang nha, không phải Kiều Duyên. Nói chung là mình không để ý nhiều về những ni, tự ni lại dùng từ đó nữa, các chị ở trong đó, cho nên với lại có một cái nhìn nó giống hao hao giống nhau, chị nào cũng cạo đầu hết, rồi bé nào cũng cạo đầu, cho nên nhìn nó không ra, các anh chị không để ý nhiều. Bạn gì Phương Tường Huy Lê, nếu bạn thấy được cái cảnh mà bịt miệng á, thì bạn muốn nghe được Phát Tâm nói, hay là bạn gì đó nói, Ngọc Tâm gì đó nói, chứ còn mà nghe đi nghe lại mà không thấy gọi á, thì cái video đã được edit rồi các anh chị ha, đã được edit lại rồi nha. Edit thì cắt cái khúc đó thì để đâu mà nghe còn ủa sao, có người sẽ đặt câu hỏi là ủa sao lại đưa lên YouTube mà cắt được hay giải bài, thì trong đó về nguyên tắc là có thể chỉnh sửa nội dung của cái video đã post lên trên YouTube. YouTube có cái công cụ đó cho mình chỉnh sửa các anh chị Rồi nói thêm cho các anh chị biết, những người làm YouTube đó thì cũng sẽ biết cái cách đó, còn có những anh chị không làm YouTube thì sẽ không biết. Có chỉnh sửa được có edit được, chỉnh sửa cắt bỏ hay là xóa âm thanh rồi các anh chị, trong cái video mà họ đã post lên rồi. Rồi thế em không có nhắc nhiều câu chuyện này nữa, thì em xin nhớ một lần nữa chốt lại cái vấn đề của mình là sau những cái vấn đề này chúng ta học được rất nhiều bài học, trong có bài học về tha thứ, bài học về biết xin lỗi, và đương nhiên một trong những bài học mà cần nhất trong cái thời buổi 4.0 đó là biết chọn lọc thông tin và đánh giá thông tin các anh chị. Vì càng nghề thông tin, thứ nhất là càng nhiều mà lại là càng khó để kiểm định, thì cái việc mà đánh giá thông tin và chọn lọc thông tin là một trong những cái khó nhất đối với chúng ta trong cái thời buổi mà công nghệ số 4.0 như thế này. Đó là Phát Huy rất mong các anh chị chúng ta nên biết chọn lựa. Rồi em xin cảm ơn rất nhiều và hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn.